Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách thay cái lõi lọc nước đúng kỹ thuật của cái máy lọc nước RO. Mà cụ thể ở đây, máy của mình đây là máy Carofi, cái mã của nó là U95. Cái loại này là cái loại slim nhỏ gọn mà chúng ta có thể đặt ở trong cái hộc tủ rửa bát được, rất chi là nhỏ gọn luôn. Mà thông thường thì chúng ta sẽ hay thay cái lõi lọc số 1, số 2, số 3. Ở đây mình mua 3 cái lõi lọc số 1, số 2, số 3 đây với cái giá chính hãng của Carofi nó khoảng trên dưới 150.000 một cái bộ 3 lõi lọc như này. Đây là 3 cái lõi lọc mà hay hỏng nhất, là hay bẩn nhất thì chúng ta hay thay. Cái cách thay của 3 cái lõi lọc này thì nó cực kỳ đơn giản rồi, ai cũng có thể thay được. Tuy nhiên rất nhiều người thay không đúng kỹ thuật và kể cả thợ cũng thay không đúng kỹ thuật. Dẫn đến là gì? Dẫn đến là cái nước màu đen của cái lõi lọc số 2 nó sẽ đi vào các cái lõi RO và các cái lõi sau đấy, và nó sẽ làm nhanh hỏng các cái lõi RO. Và cái lõi RO mà nó hỏng thì các bạn thay thì tương đối tốn kém. Và cái hậu quả thứ hai, khi mà các bạn thay xong ấy thì nước ra rất yếu, mặc dù máy chạy rất lâu nhưng mà nước ra vẫn rất yếu. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay đúng kỹ thuật và chỉ cho các bạn nguyên nhân tại sao nước yếu và cách khắc phục cái hiện trạng nước yếu. Rồi trước khi hướng dẫn các bạn thay thế lõi lọc thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn nguyên lý hoạt động của cái máy lọc nước này. Thì máy lọc nước thông thường nó sẽ có 3 cái lõi lọc thô. Đây là 1, 2, 3 các bạn, 3 cái lõi lọc thô này các bạn nhé. Sau khi mà qua 3 cái lõi lọc thô này thì nó sẽ đi qua một cái bơm gọi là cái bơm cao áp. Thì cái bơm cao áp nó sẽ nằm ở dưới đây các bạn này. Đấy, đây nó nằm trong đây này. Đấy, cái bơm cao áp đấy thì nó sẽ đẩy nước vào cái lõi lọc RO này. Tùy từng thiết kế từng loại máy nhé. Có những cái loại máy thì nước đầu vào nó đi qua cái lõi lọc số 1, sau đó nó sẽ đi qua bơm cao áp luôn. Từ bơm cao áp nó sẽ đẩy qua lõi lọc số 2 và lõi lọc số 3. Thế nhưng mà đối với cái máy lọc nước của mình ở đây thì nước nó sẽ đi qua 3 cái lõi lọc 1, 2, 3. Đây là 3 cái lõi lọc thô nên các bạn nhìn thấy nó to hơn rất nhiều so với cái lõi lọc tinh. Lõi lọc tinh là cái màu xanh như này, nó bé hơn. Thì nước nó sẽ đi qua 3 cái lõi lọc thô này, bắt đầu nó sẽ đi qua cái bơm cao áp ở phía dưới. Đấy, đi qua bơm cao áp phía dưới. Sau đó bơm cao áp nó sẽ đẩy qua cái màng lọc RO này. Từ màng lọc RO này nó sẽ đi ra hai đường, một đường là cái đường màu xanh như này, nó sẽ đi vào cái bình áp và nó đi thông qua cái 6 cái lõi lọc tinh này và nó đi ra cái vòi cổ ngỗng để chúng ta lấy nước ra. Và một đường đó là cái đường màu vàng này chính là cái đường nước thải, bởi vì lọc RO thì bao giờ nó cũng sẽ có đường nước thải. Khi mà bơm cao áp nó đẩy nước, nó lọc nước qua cái màng lọc RO này, nó sẽ tích vào trong bình và bình nó đầy thì lập tức là bơm nó sẽ tự ngắt đi cho chúng ta. Và khi nào mà chúng ta sử dụng nước, chúng ta mở vòi cổ ngỗng ấy thì nước nó sẽ từ bình áp này, nó đẩy từ bình áp này, nó sẽ đi thông qua 6 cái lõi. Cái lõi này là cái lõi lọc tinh. Đấy, cái hay là cái lõi này là thực ra thì bản chất nó là 6 cái lõi để bổ sung thêm các cái khoáng chất trong quá trình sử dụng nước thôi. Nó không phải là lõi lọc nữa. Và bắt đầu qua cái 6 cái lõi này thì nó sẽ đi ra vòi cổ ngỗng. Thì cái việc mà thay thế 6 cái lõi này thì nó đơn giản, nó không phức tạp như là thay thế 3 cái lõi 1, 2, 3 này. Với cái loại sản phẩm công nghệ mới này thì các bạn nhìn thấy là nó đúc nguyên khối luôn nhá, 6 lõi lọc nó đúc nguyên khối luôn. Nó chỉ có hai đầu, một đầu vào và đầu ra thôi, nó ở cắm ở dưới này các bạn này. Bước 1 thì là các bạn sẽ rút nguồn điện ra nhá. Các bạn phải rút nguồn điện ra. Khóa cái van của cái bình áp lại, khóa lại các bạn nhá. Khóa van nước cấp vào các bạn nhá. Chúng ta đã khóa van nước cấp vào. Bước 2 là các bạn sẽ mở tất cả cái nắp của cái lõi lọc 1, 2, 3. Các bạn xác định rõ nhá. Các bạn sẽ dùng cái phụ kiện người ta cho kèm theo này. Đấy, các bạn sẽ mở ra nhá. Vặn ngược chiều kim đồng hồ để các bạn mở ra. Đây chính là cái lõi lọc số 1, các bạn, là người ta ký hiệu là 5 micron này. Thì cái lõi lọc số 1 là cái lõi lọc thô là 5 micron. Nó không ghi là số 1 đâu, nhưng mà các bạn hiểu là 5 micron là lõi số 1 này. Đây, chúng ta sẽ rút lõi lọc số 1 ra các bạn nha. Đây là cái lõi 5 micron này. Thì tùy từng cái nguồn nước của từng nhà mà cái lõi lọc số 1 nó bẩn hay là không bẩn. Đó. Cái này của nhà mình là dùng được khoảng 2 năm rồi, nhưng mà thực ra thì mình thấy là nó cũng không đến nỗi bẩn lắm đâu. Đó. Mình có những cái máy lọc nước ở quê dùng khoảng mấy tháng thôi đã bẩn, nước ở quê rất bẩn luôn các bạn nhé. Tiếp theo đây các bạn sẽ mở nốt cái lõi lọc số 2 và số 3 này. Cái lõi lọc số 2 thì nó ký hiệu là CTO này đối với cái máy của mình nhé. Đây chính là cái lõi lọc than hoạt tính các bạn nhé. Đây là lõi lọc số 3. Thì các bạn thấy nó ký hiệu là 1 micron này. Đây là lõi lọc số 3 này. Đây chính là lõi lọc số 3 nhé.
Rồi sau khi mà các bạn đã rút được 3 cái lõi lọc này ra rồi thì các bạn sẽ vệ sinh ở bên trong, các bạn đổ hết cái nước nó đọng ở bên trong này ra. Xong cái bước 2 đó là các bạn tháo tất cả các cái lõi lọc cũ ra và sục rửa các cái ống cốc lọc này rồi. Thì chúng ta sẽ sang bước 3, đó là chúng ta sẽ thay các cái lõi lọc mới vào. Thì cái bước 3 này là bước quan trọng nha các bạn nhá. Và chúng ta sẽ thay đầu tiên là cái lõi lọc số 1 thì nó đánh số 1 đây. Các bạn sẽ bóc cái ni lông này ra và chúng ta sẽ thay nó vào. Thì cái lõi lọc số 1 khi mà các bạn bóc ra ấy, ở bên trong nó không ghi là số 1 đâu. Nó chỉ ghi là Carofi 5 micro này. Thì cái lõi lọc số 1 chính là cái 5 micro nhé. Cái lõi lọc số 3 đó là 1 micro. Thì các bạn lưu ý này, các cái lõi lọc ở phía trên phía dưới này nó đều có một cái gioăng cao su này. Đây là cái gioăng cao su nhé các bạn nhé. Đấy. Thì các bạn lắp vào là các bạn phải lưu ý chỗ này, bởi vì nhiều khi ấy, cái gioăng cao su mà chúng ta để như này đấy, nó hay bị rớt ra như này. Và khi mà chúng ta bỏ xuống mà chúng ta quên mất cái gioăng này là nó sẽ mất tác dụng đi nhá. Thì các bạn phải có cái gioăng cao su này. Đây là lõi lọc số 2, lõi lọc than hoạt tính các bạn nhé. Thì các bạn thấy là nó cũng đều có gioăng cao su ở trên này và dưới này. Các bạn lắp chiều nào cũng được. Các bạn sẽ bỏ vào lõi lọc số 2. Đến cái lõi lọc số 3 thì các bạn từ từ hãy lắp các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ lắp hai cái lõi lọc số 1, số 2 trước. Thì các bạn sẽ nắp vào. Số 1 là 5 micron. Đây, số 1 là nắp 5 micron. Thì khi mà các bạn lắp, các bạn lưu ý là trên cái thành cái cốc của nó sẽ có một cái gioăng đen đen này. Thì các bạn sẽ xoay làm sao để cho cái gioăng nó phải vừa vặn vào nhá. Để tránh trường hợp mà nó kênh lên như này, khi mà các bạn vặn vào ấy, là nó sẽ nghiến nát cái gioăng này, là nó rò nước ra. Các bạn úp thẳng cái nắp này xuống này và các bạn sẽ vặn nó vào. Các bạn cứ vặn chặt luôn nhá. Tại sao mình chưa lắp cái lõi này? Là bởi vì sao? Bởi vì mình muốn là cần phải xả e khí và đồng thời là rửa cái lõi lọc số 2 là cái lõi lọc than hoạt tính này để cho nó sạch đi. Bởi vì một số cái lõi lọc than hoạt tính ấy, nếu mà chúng ta không rửa đi ấy, thì nó đen và nó đục rất nhiều. Và khi mà nó đen nó đục ấy, thì nó làm ảnh hưởng đến cái chất lượng của lõi số 3 và đồng thời là ảnh hưởng đến chất lượng của lõi RO các bạn nhé. Thì tại sao mà chúng ta cần phải xả e khí? Là bởi vì sao? Nếu như các bạn mà nắp hết tất cả cái 3 cái lõi này thì dẫn đến là cả một hệ thống nó kín, đúng không? Nhưng mà nước mình chưa cấp vào dẫn đến là bên trong của 3 lõi này đang có không khí, mà nó có không khí, khi mà nước cấp vào thì nó nén cái không khí lại, bóp dần nó nén lại, nhưng mà không khí nó vẫn còn bên trong đấy. Và khi mà bơm hoạt động nó sẽ thông qua lõi lọc RO và nó sẽ nén cái không khí đấy vào cái bình áp. Và bình áp nó là cái bình chứa nước như này, nhưng mà lại một cái khoảng không khí nó chiếm mất rồi thì dẫn đến là nước nó sẽ rất ít. Đó, các bạn thấy hình dung được chưa? Khi mà nước rất ít rồi thì dẫn đến là khi mà chúng ta lấy nước ấy thì lấy được một tí thôi là nước đã hết rồi. Đấy là chính là cái nguyên nhân khi mà chúng ta mới thay cái lõi lọc 1, 2, 3 mà thay không đúng kỹ thuật thì dẫn đến là cái nước mà chúng ta lấy ra nó rất ít. Đấy, có thể là sau thời gian thì cái lượng khí nó sẽ tự động nó đẩy ở cái bình áp, nó đẩy ra bớt đi, nhưng mà nó sẽ mất cũng khá nhiều thời gian, có thể là một vài tuần đến một vài tháng nó mới đẩy hết ra. Do đó là chúng ta cần phải thao tác, đó là thao tác xả e. Thì xả e là như thế nào? Bây giờ các bạn sẽ tiến hành đó là cấp nước vào cái hệ thống này, và chúng ta sẽ nhìn ở cái cốc lọc thứ 3 này là xem tới khi nào mà nước nó ra thì chúng ta sẽ dừng cấp nước. Đây các bạn thấy là nước rất mạnh luôn. Nước rất mạnh luôn. Đây là nước nhà mình nó mạnh, nhưng có nhiều chỗ nước khá yếu luôn. Các bạn nhìn thấy nước nó đang đẩy lên lõi số 3 này. Đấy. Thì các bạn nhìn thấy này, sau khi mà nó qua cái lõi lọc số 2, nước cái than hoạt tính ấy nó đen, thì các bạn nhìn thấy nó đen đục như này. Thì bây giờ các bạn sẽ phải đổ nó đi, đổ cái nước này đi, và chúng ta cứ xả vài lần để cho cái nước đen nó bớt đi, tới khi nào nó trong thì chúng ta mới lắp cái lõi lọc số 3 vào. Đây, mình xả đến lần thứ 2, thứ 3, đây là lần thứ 3 này. Mà nó vẫn còn cái mạt than hoạt tính này, các bạn nhìn thấy chưa? Mặc dù là bây giờ là cái chất lượng của cái lõi lọc số 2 người ta làm khá tốt rồi, chứ ngày xưa cái chất lượng của lõi lọc số 2 ấy, xả đến 1, 2 đến 3 lần, 4, 5 lần thì nước nó vẫn còn đục ngầu, nhất là cái lần thứ nhất ấy, nước đen xì luôn. Rồi, tới khi nào mà nước trong như này thì mình xả hết cái nước này đi. Bắt đầu mình lắp cái lõi lọc số 3 vào.
Rồi tiếp theo mình sẽ lắp cái lõi lọc số 3 này. Lõi lọc số 3 là 1 micron này. Thì các bạn cũng để ý ở trên đầu trên dưới đều có gioăng cao su này. Các bạn sẽ nắp luôn cái nắp của cái lõi lọc số 3 vào các bạn nhé. Nắp chặt luôn vào. Như vậy là mình đã lắp xong 3 cái lõi lọc 1, 2, 3, đồng thời cũng đã xả e cho lõi lọc 1, 2. Còn cái lõi lọc số 3 nó vẫn còn khí. Thì bây giờ các bạn sẽ xả khí nốt cái lõi lọc số 3 bằng cách như sau. Các bạn sẽ tiến hành là cấp nước vào này, mở van nước để cấp nước vào cho máy này. Đấy, bạn cấp nước vào cho máy này. Và thứ hai nữa đó là cái van áp. Cái van áp của cái bình này các bạn vẫn khóa, các bạn chưa mở các bạn nhé. Và sau đó là các bạn sẽ cấp điện cho máy chạy. Cắm điện vào. Đấy, máy đang chạy nhá. Máy đang chạy rồi. Các bạn không được mở cái van áp này nhá. Để làm sao? Để cho cái không khí nó không được lọt vào cái van áp. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành mở cái vòi ngỗng để lấy nước. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Đây, chúng mình mở cái vòi này ra. Đấy. Để mục đích là gì? Để chúng ta sẽ đẩy toàn bộ cái không khí nó ở trong cái lõi lọc 1, 2, 3 mà chúng ta vừa thay, để nó sẽ đi qua cái hệ thống lõi RO này, nó đi qua cái 6 cái lõi này, sau đó là đi ra, không khí nó được đẩy ra hết mà nó không đẩy vào cái bình áp này. Đó, đấy là cái cách để chúng ta đẩy khí nhé. Tại sao mà mình lại bảo các bạn là dừng không thay lõi số 3 này vội, là bởi vì sao? Bởi vì mục đích là chúng ta lọc sạch cái than hoạt tính của cái lõi số 2 đi. Nhưng mà thực tế bây giờ ấy, mình thấy là cái lõi than hoạt tính của cái lõi số 2 ấy nó làm cũng tương đối sạch rồi. Nên là nếu như mà các bạn thấy được cái lõi số 2 nó sạch rồi, nó tốt rồi, thì các bạn không cần phải làm cái bước như xả khí như nãy của mình, mà các bạn lắp sẵn luôn cả 3 cái lõi này vào, 1, 2, 3, các bạn lắp hết vào, các bạn vặn chặt vào. Sau đó các bạn sẽ cấp đường nước vào cho 3 cái lõi lọc này. Các bạn cắm bơm, các bạn khóa bình áp và các bạn sẽ mở cái van nước đầu ra này, và cứ thế để thế khoảng 1-2 phút để cho khí nó đẩy hết ra. Sau khi khí nó đẩy hết ra rồi thì lúc này chúng ta sẽ tiến hành đóng cái van cổ ngỗng lại, và chúng ta sẽ mở cái van áp này ra. Đấy, mở van áp này ra để cho nước nó tích vào bình, như thế là ok nha các bạn nhé. Rồi sau khi các bạn đã xả nước khoảng 2 đến 3 phút để khí nó đẩy hết ra rồi thì các bạn sẽ đóng cái vòi cổ ngỗng lại. Sau đó các bạn vẫn cứ cắm điện để cho máy chạy, và chúng ta sẽ mở cái vòi, đây là mở cái van của cái bình áp ra để nước nó nạp vào bình áp các bạn nhé. Đấy, chúng ta cứ mở van ra như này để cho nước nó tích vào bình áp. Như vậy là cái việc lắp đặt và thay thế 3 cái lõi lọc số 1, số 2, số 3 là ok xong rồi. Rồi sau khi các bạn đã thay xong và chúng ta đã cấp nước cắm điện thì chúng ta sẽ reset lại cái máy này. Tùy từng loại máy mà cách reset khác nhau thì các bạn sẽ hỏi nhà sản xuất các bạn nhé. Còn đối với cái máy U95 của mình ở đây thì các bạn sẽ vào phần mềm để chúng ta sẽ reset nó lại, và cái phần mềm của nó là Carofi 365 các bạn nhé. Trước đấy, trước năm 2001 ấy thì nó dùng cái phần mềm Carofi 360, nhưng mà bây giờ cái Carofi 360 nó không dùng được nữa, các bạn phải gỡ đi và các bạn cài vào lại nhá. Đây chúng ta sẽ vào cái chỗ máy lọc nước này. Đấy, thì các bạn nhìn thấy ở trong cái phần mềm này nó hiển thị cho chúng ta rõ ràng về cái chất lượng nước này. Đấy, ví dụ như chất lượng nước là đang ở cái mức gọi là mức số 9 là tốt cho sức khỏe thì ok. Nhưng mà các cái lõi thay thì nó đang báo này, lõi 1 là cần phải thay này, lõi 2, lõi 3 phải thay này, lõi 4 chính là cái lõi RO thì chưa phải thay này, lõi số 5 là cái lõi một cái khối lõi 6 cái lõi này, cái lõi màu xanh này là cũng phải thay rồi. Và các bạn nhìn thấy ở trên cái màn hình hiển thị đây nó có cái đèn màu đỏ này, nó báo cái đèn màu đỏ là thời hạn lõi này, thời hạn lõi này nó đang báo là đã phải thay rồi. Khi mà màu đỏ là đã phải thay, còn màu vàng là chuẩn bị thay nhé. Rồi cái cách reset thì chúng ta chỉ cần bấm vào đây thôi, đây bấm vào cái mũi tên vòng tròn này, đây mình reset lõi số 1 nhá. Đấy, xong rồi cài đặt lại này, ok này. Đấy, ok, đã gửi lệnh cài đặt lại này. Có nghĩa là khi mà chúng ta reset trên phần mềm này thì nó sẽ gửi lệnh qua Wi-Fi, và Wi-Fi nó sẽ kết nối tới cái bộ điều khiển ở trên này. Rồi, bây giờ mình reset tiếp lõi số 2 này. Đấy, cài đặt lại này, đi test nối lõi số 3. Đây các bạn nhìn thấy là lõi số 1, lõi số 2 là trên phần mềm nó hiển thị màu xanh rồi. Lõi số 3 này. Rồi lõi số 5 mình cũng reset lại luôn đi. Đấy. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Sau khi mà chúng ta reset xong đủ 4 lõi 1, 2, 3 và 5
thì các bạn nhìn thấy cái đèn ở trên màn hình đây, cái đèn thay lõi đây nó chuyển sang màu xanh rồi là ok. Và bây giờ nó sẽ bắt đầu nó tính lại cái thời gian, và khi mà đến thời gian hết hạn là nó sẽ lại báo thay lõi nhé. Rồi, mình cũng vừa mới chia sẻ và hướng dẫn cho các bạn tương đối chi tiết cách thay cái lõi lọc của cái máy lọc nước Carofi U95. Và cái cách này có thể áp dụng được cho tất cả các máy lọc nước các bạn nhé. Đồng thời mình cũng đã lưu ý cho các bạn làm sao mà khi mà thay xong cái nước lấy ra nó được nhiều nhất và áp lực mạnh nhất rồi. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.